Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 9 tháng 6 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Mỹ vạch trần điểm yếu lớn nhất của quân đội Trung Quốc. Trung Quốc thề sáp nhập Đài Loan bằng mọi giá sau 3 hành động của Washington. Trong khi đó, dự luật chống Trung Quốc đe dọa công nghệ đã được Thượng viện Mỹ thông qua. Đối đầu Nga, Mỹ gây sức ép buộc NATO chi thêm ngân sách quốc phòng. Ngoại trưởng Mỹ tuyên bố duy trì hàng trăm lệnh trừng phạt với Iran. Chiếc thuyền bay độc đáo này sẽ giúp hạn chế xóa mòn cho thành phố Kendall. Tất cả sẽ được cập nhật nhanh trong bản tin ngay sau đây. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình năm 2017 đã thông báo quyết tâm cải tổ Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA trở thành lực lượng tầm cỡ quốc tế đến giữa thế kỷ 21. Tuy nhiên, báo cáo mới đây của Cơ quan Nghiên cứu Quốc hội Mỹ CRS, một tổ chức được thành lập từ năm 1914, đã vạch trần những điểm yếu chí tử của PLA. Đầu tiên, tổ chức CRS thừa nhận, quả thật việc hiện đại hóa quân đội của Trung Quốc đã làm xóa mòn nhiều lợi thế của quân đội Mỹ ở nhiều miền chiến thuật. Thế nhưng, PLA lại thiếu nghiêm trọng kinh nghiệm thực chiến. Báo cáo viết rằng các tướng lĩnh Trung Quốc luôn lo ngại binh lính chưa bao giờ tham chiến sẽ dễ có tâm lý chủ quan, tự mãn và không sẵn sàng cho những cuộc giao tranh trong tương lai. Hơn nữa, báo cáo cho rằng binh sĩ Trung Quốc đang phải vật lộn với các khí tài hiện tại, đang được dùng thay thế hoàn toàn các cỗ máy lạc hậu của Trung Quốc. Mỹ cũng nghi ngờ Trung Quốc thiếu năng lực ở một số miền chiến thuật nhất định, bao gồm chống tàu ngầm, hệ thống phòng không trên biển, năng lực tình báo từ xa và tác chiến ở vùng nước mở. Washington cũng không đánh giá cao ngành công nghiệp quốc phòng của Bắc Kinh khi vẫn chưa chế tạo được một tiêm kích tấn công ưu việt. Bộ Quốc phòng Trung Quốc thề sẽ bất chấp tất cả bằng mọi giá bảo vệ chủ quyền của Bắc Kinh đối với Đài Loan sau khi 3 thượng nghị sĩ Mỹ đến thăm hòn đảo và viện trợ vaccine bằng máy bay quân sự. Ngô Quân, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Trung Quốc hôm qua ngày 8 tháng 6 nói rằng, nếu bất kỳ ai dám tách rời Đài Loan khỏi Trung Quốc đại lục, quân đội PLA sẽ đáp trả và quyết tâm bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ bằng mọi giá. Ông Ngô cũng nói, đảng Dân Tiến lãnh đạo Đài Loan đang chơi với lửa và chắc chắn sẽ thất bại. Trước đó, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cũng khẳng định Mỹ không nên gửi tín hiệu sai lầm cho lực lượng đòi độc lập ở Đài Loan và hãy dừng mọi trao đổi chính thức với hòn đảo. Hôm Chủ nhật vừa qua, 3 đại diện Mỹ đã giao cho Đài Loan 750.000 liều vaccine sau khi đến hòn đảo trên chiếc C-17 của Không quân Hoa Kỳ. Lãnh đạo Thái Anh Văn mô tả lô hàng vaccine này như cơn mưa đến kịp thời, giúp Đài Loan chiến đấu với dịch Covid-19 đang bùng phát mạnh. Mặt khác, việc Mỹ dùng cả máy bay vận tải quân sự chiến lược cỡ lớn C-17 giao vaccine cho Đài Loan đã khiến Trung Quốc vô cùng tức giận. Ngoài ra, Ngoại trưởng Mỹ Blinken còn tỏ tín hiệu Washington có thể sắp nối lại đàm phán về hiệp định thương mại song phương với Đài Loan. Mỹ cũng dự định bán thêm lô hàng vũ khí mới cho hòn đảo vào mùa hè này. 3 hành động liên tiếp đó của Washington đã khiến Bắc Kinh đứng ngồi không yên. Liu Weiyong, một chuyên gia về vấn đề Hoa Kỳ tại Viện Khoa học Xã hội Trung Quốc nhận định rằng, tất cả mọi người đang quan sát Bắc Kinh sẽ đáp trả như thế nào. Nếu không hành động, giới chức Trung Quốc sẽ đánh mất lòng tin của người dân trong nước về việc cụ thể hóa những lời nói của mình. Tình hình đang ngày một xấu đi. Nếu Mỹ tiếp tục gây áp lực, Trung Quốc chỉ còn một lựa chọn duy nhất là sáp nhập Đài Loan bằng vũ lực. Cũng liên quan đến cuộc đối đầu gay gắt giữa Washington và Bắc Kinh, vào hôm qua ngày 8 tháng 6, Thượng viện Mỹ đã thông qua một dự luật giúp tăng cường năng lực cạnh tranh với công nghệ của Trung Quốc. Dự luật này có 68 phiếu ủng hộ, 32 phiếu chống ở Thượng viện, thể hiện sự đoàn kết của lưỡng đảng trong chủ trương đối đầu và kiềm hãm Trung Quốc, gác lại những chia rẽ trong nội bộ Washington. Tiếp theo đây, dự luật sẽ chờ được Hạ viện thông qua trước khi trình lên Tổng thống Joe Biden để ký thành luật. Dự luật nói trên đề xuất chi 190 tỷ đô la để củng cố năng lực nghiên cứu và các công nghệ của Hoa Kỳ. Ngoài ra, chi 54 tỷ đô la cho việc nghiên cứu và sản xuất chất bán dẫn cùng các thiết bị viễn thông. Chính quyền Tổng thống Joe Biden đang tiến hành chuỗi bước đi nhằm chống lại Trung Quốc và đường lối cứng rắn này nhận được sự ủng hộ của lưỡng đảng tại Quốc hội Mỹ. Tổng thống Joe Biden hôm 3 tháng 6 đã ký lệnh hành pháp cấm các thực thể Mỹ đầu tư vào hàng chục công ty Trung Quốc bị cáo buộc có quan hệ với các lĩnh vực công nghệ giám sát hoặc quốc phòng. Biện pháp này được cho là sẽ ngăn cản đầu tư của Mỹ vào lĩnh vực công nghiệp, quân sự của Trung Quốc, cũng như các chương trình nghiên cứu và phát triển quân sự, tình báo và an ninh. Song song đó, các nhà lập pháp Mỹ cũng đang tìm kiếm thêm nhiều biện pháp để kiềm hãm sự trỗi dậy của Trung Quốc trên đấu trường toàn cầu. Hoa Kỳ sẽ làm điều đó cùng với các đồng minh và tăng cường vai trò lãnh đạo trong các tổ chức quốc tế, khác biệt so với thời cựu Tổng thống Donald Trump theo đuổi chính sách nước Mỹ trên hết. Mỹ đang hối thúc các đồng minh NATO tăng cường chi ngân sách quốc phòng nhằm có thể đạt được hiệu quả răn đe tối đa với Nga.
Cụ thể, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan nói với các phóng viên vào đầu tuần này rằng Tổng thống Joe Biden sẽ nhấn mạnh tầm quan trọng của chia sẻ chi phí quốc phòng của các nước thành viên trong cuộc họp thượng đỉnh NATO vào tuần tới. Việc tăng ngân sách giúp NATO diễn tập và vận hành hiệu quả hơn, ứng phó tốt hơn với các mối đe dọa từ Nga và Trung Quốc. Trước đây, cựu Tổng thống Donald Trump cũng chỉ trích các thành viên NATO chỉ chi tiêu cỡ 2% GDP cho ngân sách quốc phòng và lấy điều đó làm lý do để giảm chi phí quân sự của Hoa Kỳ ở nước ngoài. Hồi tháng 2, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết ông hy vọng nhìn thấy các nước thành viên chia sẻ chi tiêu quốc phòng một cách công bằng hơn trong sáng kiến NATO năm 2030. Ông Stoltenberg nói, việc chi tiêu nhiều hơn thể hiện cam kết mạnh mẽ của chúng ta đối với đạo luật số 5, yêu cầu bảo vệ lẫn nhau. Chi ngân sách quốc phòng cũng là một cách đóng góp vào nỗ lực chung để chia đều các gánh nặng. Trong một động thái khác, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg kêu gọi khối quân sự này hợp tác chặt chẽ hơn với đồng minh Nhật Bản để đối phó với Trung Quốc. Ông Stoltenberg đã gặp Tổng thống Mỹ Joe Biden tại Nhà Trắng vào hôm thứ Hai trước thềm hội nghị NATO. Sau đó, ông cho biết đã thảo luận chi tiết cùng nhà lãnh đạo Mỹ trong nhiều vấn đề chủ chốt, bao gồm ứng phó Nga-Trung và chống lại các cuộc tấn công mạng. Tổng thư ký NATO phát biểu, chúng ta cần phải tăng cường sức mạnh của khối để có thể đáp trả những thách thức an ninh lớn mà không thành viên NATO nào có thể đương đầu một mình. Chúng ta phải hành động cùng nhau. Ông nhấn mạnh, chúng ta phải đấu tranh cho trật tự quốc tế dựa trên luật lệ, thắt chặt quan hệ với các đồng minh ở châu Á-Thái Bình Dương, bao gồm Nhật Bản, Hàn Quốc, Úc và New Zealand. Ông Stoltenberg cũng cho rằng, Trung Quốc không chia sẻ các giá trị chung của chúng ta khi bàn về sự hung hăng của Bắc Kinh. Ngoại trưởng Antony Blinken hôm 8 tháng 6 nhận định, ngay cả khi Mỹ và Iran quay lại tuân thủ thỏa thuận hạt nhân, thì hàng trăm lệnh trừng phạt mà Washington áp đặt lên Tehran vẫn được giữ nguyên trong thời gian dài, bao gồm các lệnh trừng phạt cứng rắn thời cựu Tổng thống Trump. Ông Blinken cho biết, lệnh trừng phạt chỉ được dỡ bỏ cho đến khi nào Iran thay đổi các hành vi của mình. Trong khi đó, Iran khẳng định chương trình năng lượng hạt nhân của họ chỉ dành cho mục đích dân sự và họ không có ý định chế tạo vũ khí. Cơ quan giám sát hạt nhân của Liên Hợp Quốc IAEA cũng đã nhiều lần xác nhận Cộng hòa Hồi giáo không chuyển hướng vật liệu phân hạch để sử dụng cho quân sự. Tuy nhiên, IAEA hồi đầu tuần này nói rằng việc giám sát các hoạt động hạt nhân ở Iran đang ngày càng trở nên khó khăn hơn. Chuyển sang thông tin mới về cuộc chiến đẩy lùi Covid-19 ở Mỹ, chuyên gia dịch tễ hàng đầu Anthony Fauci hôm 8 tháng 6 đã kêu gọi, chúng ta không thể để biến thể Delta xâm chiếm nước Mỹ. Biến thể Delta là tên gọi mới mà WHO dùng để chỉ biến chủng virus B1617.2 xuất phát từ Ấn Độ, nhằm tránh những sự kỳ thị và thù ghét bất công đối với người dân quốc gia Nam Á này. Hiện Mỹ ghi nhận biến thể Delta chiếm hơn 6% các ca nhiễm mới. Đây là một dấu hiệu báo động cho thấy biến thể Delta lan truyền nhanh ở Mỹ, tương tự như cách nó đã xâm chiếm nước Anh, trích lời ông Fauci cảnh báo. Chúng ta không thể để điều đó xảy ra ở Mỹ. Ông Fauci kêu gọi, đồng thời khuyến nghị người dân tiêm phòng đủ 2 liều vaccine để có miễn dịch hiệu quả đối với biến chủng virus nguy hiểm. Trước đó, cơ quan y tế nước Anh tỏ ra lo ngại khi biến chủng từ Ấn Độ có tốc độ lây nhiễm cao hơn đến 40% so với biến chủng B117 xuất phát từ hạt Kent, từng làm bùng phát dịch tàn khốc ở Anh. Hôm qua ngày 8 tháng 6, ông Antonio Guterres đã đắc cử Tổng thư ký Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 5 năm lần thứ hai, bắt đầu từ năm 2022 đến hết năm 2026. Ông là ứng viên chính thức duy nhất cho vị trí này vì các nước thành viên không đề xuất thêm ứng viên mới. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cho biết ông Guterres đã chứng tỏ sự xứng đáng ở vị trí Tổng thư ký trong suốt 5 năm vừa qua. Theo AFP, trong nhiệm kỳ đầu tiên, ông Guterres đã tập trung vào việc hạn chế những thiệt hại tiềm tàng từ chủ nghĩa dân tộc, chính sách đối ngoại đơn phương và chính sách nước Mỹ trên hết từ cựu Tổng thống Donald Trump. Bước sang nhiệm kỳ mới, ông sẽ cần kế hoạch tác chiến để ứng phó với các cuộc khủng hoảng trên toàn cầu, theo một nhà ngoại giao giấu tên cho biết. Dưới áp lực liên tục từ các cường quốc cũng như nhiều nước đang phát triển, ông Guterres đang cố gắng không xa lánh bất kỳ quốc gia nào trong số 5 thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an. Yếu tố này được cho là giúp ông tiếp tục giữ nhiệm kỳ thứ hai. Ông Guterres, 72 tuổi, trở thành Tổng thư ký Liên Hợp Quốc vào năm 2017. Trước đó, ông giữ vai trò cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn trong vòng 10 năm. Ông cũng giữ chức Thủ tướng Bồ Đào Nha từ năm 1995 đến năm 2002. Quan chức kiểm lâm Ấn Độ vào hôm qua đã xét nghiệm COVID-19 cho ít nhất 28 con voi ở bang miền Nam Tamil Nadu sau khi một con sư tử cái châu Á 9 tuổi chết vì nhiễm virus. Việc xét nghiệm mới đây trên các con voi là nhằm phòng ngừa COVID-19 lây lan mạnh ở vườn thú, như đã từng xảy ra đối với bầy sư tử ở thảo cầm viên thành phố Chennai.
Trước đó, nhiều trường hợp động vật mắc Covid-19 đã được ghi nhận trên thế giới, bao gồm 2 con bạch hổ được cho là chết vì virus SARS-CoV-2 ở Pakistan. Sư tử cũng được ghi nhận dương tính với SARS-CoV-2 ở Tây Ban Nha và ít nhất 2 thành phố ở Ấn Độ. Chiếc thuyền bay độc đáo này sẽ giúp hạn chế xói mòn cho thành phố kênh đào nước Ý. Được biết, cơ sở hạ tầng của Vin luôn đối mặt với nguy cơ bị xói mòn do tác động của sóng đánh vào bờ, gây ra do hoạt động di chuyển liên tục của các thuyền máy. Tuy nhiên, chiếc thuyền điện Cadella C7 này được thiết kế đặc biệt để giúp nâng thân thuyền lên không trung, từ đó giảm thiểu thiệt hại do xói mòn đến khoảng 80%. Chiếc tàu điện do Thụy Điển thiết kế có tốc độ ổn định khoảng 15 hải lý một giờ. Công ty Cadella cho biết tất cả chúng ta đã nhìn thấy các phương tiện chạy bằng điện giúp việc di chuyển trên bờ tiện nghi như thế nào và giờ là lúc để làm điều đó trên mặt nước. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FBNC.